không có tiêu đề tối cao cần phải làm gì, muôn cảnh tự như không sinh không diệt, tâm như tức là thật sự. Thấy Viên Không đột nhiên toàn thân tỏa ra ánh sáng vàng, dưới chỗ ngồi còn xuất hiện một đóa sen vàng, tôi kinh ngạc vô cùng. Tên chọc đầu này, thật là ồn ào, giờ ta sẽ chém ngươi, xem ngươi còn niệm kinh thế nào. Nói xong, Dương Thiên Tiếu nhanh chóng lao về phía Viên Không. Thấy cảnh này, tôi vội vàng sử dụng thần lực chạy thẳng về phía Viên Không. Dù sao đi nữa tôi cũng không thể để hắn chém Viên Không. Hắn là người tôi đưa ra đây, nếu có chuyện gì xảy ra, tôi làm sao đối diện với thiền sư Giác Minh. Nhưng tốc độ của tôi dù nhanh vẫn chậm một bước, pháp kiếm của Dương Thiên Tiếu nặng nề chém xuống, nhưng điều bất ngờ là pháp kiếm đó không chém vào đầu của Viên Không, nhưng lại lơ lửng cách đầu Viên Không khoảng nửa mét, không sao có thể rơi xuống được. Lúc này tôi đâm một kiếm vào lưng hắn, nhưng Dương Thiên Tiếu dường như không cảm thấy gì, chỉ ngây ngốc nhìn Viên Không. Thấy vậy tôi rút kiếm định đâm vào tim hắn, nhưng lần này khí trên người Dương Thiên Tiếu bất ngờ đẩy tôi văng ra vài mét. Sau đó Dương Thiên Tiếu lại tiếp tục đâm mạnh về phía Viên Không, nhưng không gian cách Viên Không nửa mét dường như là bức tường đồng vách sắt, không thể nào đâm vào được. Không thể nào, ta nhất định phải giết ngươi. Lúc này tiếng niệm của hắn ngày càng to, hào quang trên người ngày càng sáng. Lập tức Dương Thiên Tiếu bị âm thanh này làm cho chóng mặt. Lúc này Viên Không đột nhiên mở mắt, một luồng ánh sáng vàng phát ra từ mắt, tự biển, lạc, chỉ là chấp niệm nhất thời thôi. Buông dao đổ tể xuống sẽ như thế nào? Ở nơi an nan của tôi mà nói điều này sao? Lão phu nhất định phải lấy mạng ngươi. Nhưng lúc này Viên Không chỉ nhẹ nhàng đẩy tay ra phía trước, thực hiện ấn vô ý. Một luồng sức mạnh Phật pháp kinh khủng phát ra từ tay Viên Không. Lập tức Dương Thiên Tiếu bị đẩy bay ra xa hàng trăm mét. Một lúc sau hắn mới nhảy lên khỏi nước, mặt đỏ bừng, máu từ khóe miệng chảy ra. Lúc này Dương Thiên Tiếu lại cầm kiếm lao về phía Viên Không. Thi chủ, đừng chống cự nữa. Lúc đó Viên Không lại ra tay lần nữa. Dưới chân Dương Thiên Tiếu đột nhiên nổi lên một luồng khí mạnh mẽ đẩy hắn bay ra xa. Đồng thời một bóng đen xuất hiện bên cạnh hắn, một kiếm ngang quét chém đứt cánh tay cầm kiếm của Dương Thiên Tiếu. Đến đây tôi đã thấy hết mọi chuyện. Sau đó Kha Sáng tiếp tục chuẩn bị ra đòn kết liễu. Nhưng lúc này Viên Không xuất hiện trước mặt Kha Sáng với tốc độ nhanh chóng. Hắn trực tiếp chộp lấy kiếm của Kha Sáng và nói, hãy để hắn sống. Kha Sáng muốn rút kiếm khỏi tay Viên Không, nhưng dù có dùng sức thế nào cũng không thể rút ra. Viên Không thật sự như biến thành người khác, khiến chúng tôi nhìn thấy rất xa lạ. Sau đó Viên Không tiến về phía Dương Thiên Tiếu, đến bên cạnh hắn, Viên Không nhìn xuống và nói, mọi cửa giới, cửa định, cửa thần thông biến hóa đều tự có đủ, không rời khỏi tâm của ngươi, mọi phiền não nghiệp trường vốn dĩ là không. Nói xong, Viên Không còn giơ một tay ra, đặt lên đỉnh đầu Dương Thiên Tiếu, trong lòng bàn tay có ánh sáng Phật pháp lóe lên. Dương Thiên Tiếu toàn thân run lên, trong mắt bỗng có thêm vài phần thần sắc. Hắn nhìn Viên Không với ánh mắt đầy kính sợ, sau đó kính cẩn quỳ gối trước Viên Không. Cảm ơn đại sư đã chỉ dạy, đưa người của ngươi đi đi. Dương Thiên Tiếu lại cúi đầu, sau đó dẫn những người còn sống trên vài chiếc thuyền đi. Mọi chuyện xảy ra quá nhanh, tôi còn chưa kịp chấp nhận. Rốt cuộc vừa rồi đã xảy ra chuyện gì? Sau đó tôi vội vàng đi tới bên Viên Không hỏi, Viên Không, nhưng lúc này Viên Không chỉ quay đầu nhìn tôi, khuôn mặt không có biểu cảm. Viên Không, ngươi còn nhớ ta không? Ta là Ngô Ca đây. Viên Không khẽ gật đầu nhưng vẫn không nói gì, sau đó nhắm mắt lại. Ánh sáng Phật pháp quanh người biến mất, cơ thể hắn ngã thẳng ra phía sau. May mắn tôi nhanh chóng đỡ lấy hắn. Lúc đó tôi kiểm tra hơi thở của Viên Không, phát hiện hắn vẫn còn thở, chắc chắn còn sống. Nhưng vì sao đột nhiên hắn lại ngất xỉu? Anh Ngô, Viên Không có thể đã cố gắng tỉnh thức mạnh mẽ, nên cơ thể không chịu nổi. Chắc nghỉ ngơi một lúc sẽ ổn thôi. Bây giờ người còn đứng được, chỉ có tôi và Kha Sáng. Những người khác đều nằm trên băng. Chúng tôi còn cách vùng biển của Trung Hoa hơn 1 giờ đi đường, không thể bơi qua được. Quan trọng là còn nhiều người bị thương nặng không thể mang đi. Lúc đó tôi thổi một cái còi, lập tức tiểu tử từ dưới biển nhảy lên. Tử bá, tìm cách đưa chúng ta ra khỏi đây. Chúng tôi đợi khoảng 10 phút, một con cá voi lớn đột nhiên nổi lên trên mặt nước quanh tảng băng. Tiểu tử ở trong nước là không đối thủ, mọi con thú dữ trong biển đều sợ tiểu tử. Có vẻ như tiểu tử gọi cá voi đến để kéo chúng tôi đi. Chúng ta đặt những người bị thương lên con cá voi đó. Sau đó tôi sẽ liên lạc với nhóm cứu hộ đặc biệt. Chỉ còn cách làm vậy thôi. Sau đó chúng tôi đặt tất cả những người bị thương lên lưng cá voi. Tôi cũng nằm xuống nghỉ ngơi một chút. Lão Lục và các đồng đội cuối cùng cũng có thể sống sót trở về. Chuyến này còn đáng sợ hơn cả lần độ kiếp của tôi. Suýt chút nữa thì cả đội bị tiêu diệt. Tôi lấy điện thoại ra từ kính Long Hổ và gọi cho Đường Thượng Ninh. Điện thoại chỉ reo một hồi thì giọng Đường Thượng Ninh vang lên. Tiểu Kiếp, ngươi lại gây họa phải không? Đường thúc, từ nhỏ tôi đã ngoan ngoãn, sao có thể gây họa được? Nhưng bây giờ thúc phải giúp tôi một việc, gọi nhóm cứu hộ đặc biệt của Quế tỉnh đến đón chúng tôi. Bây giờ tôi đang ở vùng biển của An Nam Quốc, còn cách vùng biển của tỉnh Quế, Trung Hoa hơn 1 giờ đi đường. Ta đã nghe nói rồi, mấy ngày gần đây có vài tu sĩ Trung Hoa tới An Nam gây rối. Tổ chức Hắc Nhện của An Nam đã liên lạc với nhóm đặc nhiệm của chúng ta. Chúng ta đã có thỏa thuận, chỉ cần tu sĩ vượt giới gây án, luật pháp không tha. Rốt cuộc các ngươi làm sao thế? Đường thúc, ta mệt quá rồi, có thể đợi ta về rồi hãng thẩm vấn được không? Thúc nhanh chóng cử người đến đón chúng ta, đưa vài bác sĩ đến càng tốt. Bọn họ đều bị thương cả rồi. Nghe giọng tôi không ổn, Đường Ninh cũng không nói nhiều. Được rồi, ta sẽ lập tức cử người tới. Các ngươi cố gắng chịu đựng một chút,
Nói xong liền cúp máy. Bây giờ chúng tôi đang cưỡi trên con cá voi lớn trôi nổi giữa biển. Sau khi cá voi bơi hơn 1 giờ, chúng tôi cuối cùng cũng đến vùng biển Trung Hoa. Lúc này thấy một chiếc thuyền Hải Phòng treo cờ đỏ, nhìn thấy màu đỏ đó, tôi mới cảm thấy nhẹ nhõm. Cảm giác rất thân thiết, lúc này cơ thể tôi mới thả lỏng và ngủ thiếp đi. Khi tôi tỉnh lại, có một người trung niên đứng bên cạnh nói, ngươi là Ngô Kiếp phải không? Chào ngươi, ta là Trương Địch, tổ trưởng tổ đặc nhiệm của cảng Phòng Thành tỉnh Quế. Ta cục trưởng đường cử ta tới đón các ngươi, những người bị thương ta đã gọi bác sĩ chữa trị rồi. Chào tổ trưởng Trương, cảm ơn các ngươi. Không có gì, đó là nhiệm vụ của chúng ta. Các ngươi an toàn trở về là tốt rồi, chuyện các ngươi làm ta đều đã nghe nói. Nhưng người của nhóm đặc nhiệm chúng ta không thể vượt giới cứu người, hy vọng ngươi hiểu cho khó khăn của chúng ta. Ta biết, đây là việc riêng của chúng ta. Người của nhóm đặc nhiệm không tiện can dự vào. Sau đó chúng tôi nói chuyện phiếm một chút, Trương Địch liền rời đi. Lúc đó điện thoại của Đường Thượng Ninh gọi đến. Đường thúc, chúng tôi an toàn rồi, đã gặp người của nhóm đặc nhiệm. Ta biết, Trương Địch đã nói với ta, ngươi nói ngươi không có việc gì chạy đến An Nam làm gì. Ngươi đi xử lý người của giáo Ít Sa cũng không có gì, nhưng đừng động thủ với người của Hắc Nhện. Ta đã nghe nói, Hắc Nhện bị các ngươi giết mấy chục người, tổn thất nặng nề. Bọn họ đã đưa ra kháng nghị chính thức với chúng ta, đòi chúng ta giao người. Vậy Đường thúc định giao chúng tôi ra phải không? Ta giao cho bọn họ quả chuối, cam, dứa. Nếu ta giao ngươi ra, đừng nói là sư phụ ngươi, ngay cả bắt già cũng đánh gãy chân ta. Bây giờ về thì ngoan ngoãn một chút, biết không? Đừng làm phiền ta nữa. Cũng được, Đường thúc, hay là thúc nhờ người giúp, cho ta đi học đại học đi. Ta cũng không muốn làm giang hồ nữa, suốt ngày đánh đấm giết chóc. Ngươi cút ngay cho ta, bây giờ hiệu trưởng tiểu học và trung học của ngươi đều đang oán hận ta. Chắc là block ta rồi đấy, ngươi đừng có hại hiệu trưởng ta. Cưỡi cá nhà táng trở về vùng biển Trung Hoa, phong cách này không phải so với biểu diễn xiếc trên xe máy của người Ấn Độ còn ngầu hơn sao? Ngay sau khi chúng tôi gặp đội điều tra đặc biệt của Quảng Tây, chúng tôi đã nghỉ ngơi trên tàu lớn. Bây giờ cuối cùng cũng an toàn rồi. Sau khi trò chuyện với Đường Thượng Ninh về chuyện vào đại học, quản gia Toàn cũng gọi điện thoại để hỏi thăm. Điều này khiến tôi hơi bất ngờ. Chúng tôi vừa lên tàu phòng thủ biển, ông ấy đã nhận được tin tức. Điều này cũng thật đáng sợ. Chẳng lẽ trong đội điều tra đặc biệt cũng có người của Vạn La Tông? Nghĩ đến cũng cảm thấy rùng mình, cũng không thể không thán phục mối quan hệ của Vạn La Tông. Ông ấy còn khen ngợi chúng tôi. Ông ấy cũng nói một số chuyện về Vạn La Tông ở An Nam, nói rằng vì hành động lần này của chúng tôi đã ảnh hưởng đến sự an toàn của Vạn La Tông tại An Nam. Người của Vạn La Tông ở đó đã bị người của Hắc Nhện bắt giữ. Họ đã chi rất nhiều đô la, ông ấy đã mua chuộc những người đó. Cáo già vẫn là cáo già. Ông ấy nói với tôi nhiều như vậy, thực ra chỉ muốn tôi trả tiền. Chuyến đi An Nam lần này, toàn bộ đều do Lão Hoàng tiếp đãi. Ông ấy đã giúp tôi rất nhiều, nếu không có ông ấy, chúng tôi ở An Nam còn không có chỗ đặt chân. Tiền chắc chắn phải trả, và không thể ít được. Nếu không, lần sau muốn nhờ Vạn La Tông giúp đỡ, người ta sẽ không tận tình hết sức. Nhất là Lão Hoàng, còn phải riêng biệt trả thêm cho ông ấy một ít. Nếu không tôi cảm thấy rất khó xử. Ngoài hành tẩu giang hồ, mọi mặt đều phải lo liệu kỹ lưỡng, không thể lơ là bất cứ ai. Ngồi trên chiếc tàu phòng thủ biển này, chúng tôi nhanh chóng cập bến. Và nhân viên của đội điều tra đặc biệt Quảng Tây cũng đã chờ sẵn. Sau đó Trương Địch đã sắp xếp cho chúng tôi nghỉ ngơi tại ký túc xá nhân viên. Chúng tôi đã mệt mỏi sau trận chiến này, tôi lại mơ màng ngủ tiếp. Khi tôi tỉnh dậy lần nữa, Ca Sang đã ở bên cạnh. Gì thế? Không có gì, cậu đã ngủ suốt một ngày đêm, tôi lo lắng có chuyện gì đó, nên mới đánh thức cậu dậy. Không sao, cậu cũng có vết thương, bây giờ không còn vết sẹo nào cả. Có chút kỳ lạ thật. Tôi ngớ người một lát rồi vội vàng nhìn tay mình. Lúc đánh nhau với Dương Thiên Tiếu, tay tôi bị kiếm của anh ta làm nứt mạch máu. Giờ nhìn lại đã hoàn toàn hồi phục. Ngô ca, có phải do trước đó anh đã thoa bột ngọc rồng vạn niên tại nhà Tạ không? Theo lý thuyết không nên thế, ngọc rồng vạn niên chỉ có thể dùng một lần, sau đó không còn tác dụng nữa. Anh nghĩ có phải do tôi đã nuốt 2 con rùa hút máu không? Tôi thấy 2 con rùa hút máu đó có khả năng tự hồi phục rất mạnh, bị kiếm đâm vào thận mà không sao. Anh nói đúng, luyện huyết cầu đã nuốt năng lượng của 2 con rùa hút máu đó, chuyển sang cơ thể anh, khiến anh cũng có khả năng tự hồi phục. Có thể, chỉ là tốc độ tự hồi phục của 2 con rùa hút máu đó rất nhanh, tôi chỉ có thể chuyển hóa một phần năng lượng mà luyện huyết cầu hút được. Nên khả năng tự hồi phục của tôi kém hơn nhiều, chúng có thể hồi phục trong thời gian rất ngắn, còn tôi cần 1 ngày 1 đêm. Dù sao cũng là trong cái rủi có cái may, chỉ là những con rùa hút máu đó không quá lợi hại. Nếu nuốt thêm vài con nữa, chắc Ngô ca sẽ có khả năng tự hồi phục như chúng. Đẹp lắm, nếu có cơ hội, tôi sẽ nuốt thêm vài con rùa hút máu. Tất cả đều đã tỉnh, chỉ có Lệ đại ca và Cốc đại ca vẫn còn hôn mê. Tôi đã hỏi bác sĩ, họ nói cần thêm 2-3 ngày nữa mới tỉnh. Đi thôi, đi xem họ sao rồi. Sau khi vào phòng của họ, tôi thấy Tiểu Béo đang gặm đùi gà. Đại ca, cơm xong chưa? Tôi đói lắm rồi, sắp rồi. Thấy Tiểu Béo như vậy, tôi không còn lo lắng nữa. Trước đó cậu ấy bị Dương Thiên Tiếu đâm thủng đùi, giờ thì nhìn cậu ấy ăn uống ngon lành chẳng có vấn đề gì. Lúc này đạo sĩ Lôi Thôi và Chỉ Lãng cũng không sao rồi. Ngô Lục, lần này anh lời to rồi, hấp thụ được công lực của mấy cao thủ, chỉ tiếc là để Dương Thiên Tiếu chạy thoát, nếu không anh phát đạt rồi. Thận của anh khá hơn chưa? Khá hơn nhiều rồi, chỉ hơi kiệt sức một chút, uống vài viên lục vị địa hoàng hoàn là được. Phải rồi, viên không đâu,
ở trong phòng ngồi thiền. Từ khi tỉnh dậy, cậu ấy chỉ ngồi thiền, gọi cũng không đáp, không biết cậu ta đang làm gì. Nghe vậy, tôi vội đứng dậy, đi về phía phòng của Viên Không. Mở cửa ra, quả nhiên thấy Viên Không đang ngồi thiền. Khoảng nửa giờ sau, Viên Không mới từ từ mở mắt. Từ khi thấy Viên Không hạ gục Dương Thiên Tiếu, tôi cảm thấy cậu ấy có chút xa lạ. Giữa chúng tôi thiếu đi sự gần gũi ban đầu, chủ yếu là vì cậu ấy quá mạnh mẽ lúc đó, hoàn toàn vượt ngoài tưởng tượng của chúng tôi. Điều này khiến tôi cảm thấy chúng tôi như không còn cùng một thế giới. Chúng tôi nhìn Viên Không chằm chằm, nhất thời không biết nói gì. Ngô ca, La ca, sao các anh lại nhìn tôi như vậy? Ôi, tiểu Viên Không, tôi tưởng cậu trở thành đại ca sẽ không nhận ra chúng tôi nữa. Viên Không, hôm đó khi đối phó với Dương Thiên Tiếu, cậu thực sự tỉnh ngộ rồi sao? Tôi cũng không biết là chuyện gì xảy ra. Hôm đó Dương Thiên Tiếu muốn giết tôi chỉ nghĩ nhắm mắt chờ chết và niệm kinh Phật. Khi niệm kinh Phật, tâm trí tôi đột nhiên hiện ra một hình ảnh. Đó là tôi từ rất lâu về trước, người đó có lẽ là tôi từ kiếp trước khi xuất gia. Dường như công lực của kiếp trước cũng chuyển sang cho tôi. Tôi vừa nãy cố gắng tìm lại ký ức kiếp trước, nhưng không nhớ được nhiều. Dường như là hình ảnh của một hành giả khổ hạnh, đi một mình qua sa mạc hoang vu. Nhưng không nhớ được nhiều, nói vậy là cậu đã thức tỉnh công lực kiếp trước. Không hoàn toàn thức tỉnh, chỉ một phần thôi, sau này có lẽ sẽ từ từ thức tỉnh. Tôi đã tu hành với sư phụ nhiều năm, cuối cùng cũng thức tỉnh một lần. Tốt, không cần vội, chúng ta cứ từ từ. Sau này, mọi người đều trông cậy vào cậu. Viên Không chuyển thế 8 kiếp mới thức tỉnh được một phần công lực kiếp trước. Đã mạnh mẽ đến thế này rồi, nếu 7 kiếp kia thức tỉnh hoàn toàn, chắc chắn sẽ là một sự tồn tại vĩ đại. Lúc đó, sư phụ và Trương Gia Gia cộng lại cũng không phải đối thủ của cậu ấy. Hiện tại, Lê đại ca và Cốc đại ca vẫn chưa tỉnh. Có bác sĩ chuyên môn chăm sóc họ, chúng ta cũng không cần vội rời đi. Cứ ở lại đây thôi, dù sao cũng không tốn tiền. Khoảng 7-8 ngày sau, Cốc đại ca và Lê đại ca cũng tỉnh lại. Tất cả chúng tôi tập trung trong phòng, đạo sĩ Lôi Thôi đã bày ra trước mặt mọi người những vàng và đô la từ An Nam. Bước tiếp theo chúng ta sẽ chia tiền. Chúng tôi đã tính toán kỹ lưỡng, vàng và đô la từ căn cứ của Hàn Kim Long. Khoảng chừng 2 mục tiêu nhỏ, trước đó còn cướp được 500.000 đô la từ Nguyễn Quang Hải. Ngoài ra còn lấy được vài trăm nghìn từ tay tên pháp sư đó. Nhưng 50.000 đô la chúng tôi đưa cho Vương Chí cũng mất trắng. Tổng cộng thu được khoảng 2 tỷ 400 triệu, có 8 người, mỗi người chia được 30 triệu. Viên Không vẫn như trước, không lấy tiền. Chúng tôi đã quen với việc đó, nhưng bất ngờ là Lê Trạch Kiếm cũng không tham gia chia tiền. Lê đại ca, chuyến đi An Nam lần này công lao của anh lớn nhất. Anh nên nhận phần nhiều nhất, sao lại không nhận được? Tôi không thiếu tiền, số tiền tôi có đủ tiêu cả đời. Ngày xưa cùng giáo chủ Mậu Sơn Tông, cũng như các cậu bôn ba giang hồ, thu được không ít tiền. Lần này cùng các cậu đến An Nam, hoàn toàn vì nể mặt Ca Xăng. Tôi cũng xem như là tiền bối của các cậu, chia tiền với các cậu truyền ra ngoài sẽ bị cười chê. Lê đại ca, thế không được, anh cầm lấy phần của Viên Không đi. Đã nói không nhận là không nhận, tôi ra ngoài với các cậu không phải để chia tiền. Chúng ta là anh em tốt, không cần làm khó nhau. Đã Lê đại ca không nhận, chúng ta đành chia 2 tỷ 400 triệu cho 6 người. Như vậy, mỗi người được 40 triệu. Từ khi lão già đó lừa của tôi hơn một mục tiêu nhỏ, tôi đã không yên tâm. Nhưng không thể để Lê đại ca thiệt thòi, tôi đưa cho anh ấy một viên đan dược từ xác rùa. Vì viên thuốc này có thể cứu mạng trong lúc nguy kịch. Nghe tôi nói đơn giản về công dụng của đan dược này, mắt Lê Trạch Kiếm sáng lên. Vì viên thuốc này có thể cứu mạng trong lúc nguy kịch. Nghe tôi nói đơn giản về công dụng của đan dược này, mắt Lê Trạch Kiếm sáng lên. Tiền có thể không nhận, nhưng viên đan này anh ấy nhận ngay. Bởi vì viên đan này có thể cứu mạng trong lúc nguy cấp. Nhưng trong lúc này đột nhiên đội đặc nhiệm tới. Thấy vậy tôi liền hỏi đội trưởng Trương, có chuyện gì vậy? Bọn tôi đang điều tra một vụ án, có nhóm khảo cổ đột nhiên mất tích trong quá trình khảo cổ, còn phát hiện ra hang khổng lồ. Chiếc quan tài đá ngàn năm đột nhiên xuất hiện ở tỉnh Quế. Điều kỳ lạ là đoàn khảo cổ đến khảo sát quan tài đột nhiên mất tích không dấu vết. Nghe trưởng nhóm Trương nói vậy, chúng tôi cũng rất bất ngờ, cảm giác vụ mất tích của đoàn khảo cổ này có chút bí ẩn. Có nên đi giúp không? Tạm thời không cần, các cậu cứ ở đây dưỡng thương cho tốt. Nếu cần thiết, tôi sẽ liên lạc với các cậu. Trương Địch nói xong rồi cùng một nhóm đặc vụ rời đi vội vàng. Tôi đã làm việc với Đường Thượng Ninh nhiều lần, tôi khá quen thuộc với công việc của nhóm đặc vụ. Tôi thấy tu vi của Trương Địch cũng khá, nên không để tâm nhiều đến chuyện này. Chủ yếu là vì chúng tôi đã ở đây nửa tháng rồi. Ăn không ngồi rồi, muốn tìm việc gì đó để giúp đỡ cũng tốt. Nhưng bây giờ chúng tôi không thể ra tay trực tiếp. Nhưng vào chiều hôm sau, bất ngờ có một người trong nhóm đặc vụ đẩy cửa vào. Vẻ mặt hoảng sợ nói, các anh, trưởng nhóm của chúng tôi gặp chuyện rồi. Các anh có thể đi cùng tôi được không? Tiểu Trang, đừng lo lắng, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Tôi cũng không rõ lắm, vừa rồi một đồng nghiệp dùng phù truyền âm truyền đến một câu. Chỉ nói 4 chữ, cầu cứu viện trợ. Hiện tại nhóm đặc vụ của chúng tôi chỉ còn 10 người, trong đó có vài người làm việc văn phòng. Ngay cả trưởng nhóm cũng không giải quyết được, chúng tôi đi có lẽ cũng không ích gì. Tôi liếc nhìn người phía sau và hỏi, ai đi cùng tôi? Tôi đi, đã ăn không của người ta nhiều ngày rồi, tôi cũng nên giúp sức. Cậu nói rất đúng, nhóm đặc vụ còn đặc biệt cử người nấu ăn cho Tiểu Béo, sợ cậu ấy ăn không đủ no. Đã ăn của người ta nhiều ngày như vậy, chỉ riêng việc thông cống đã làm nhiều lần rồi. Công việc này phải để Tiểu Béo làm. Tiểu Trang, tôi hỏi cậu một chuyện, giúp các cậu làm việc có thưởng không?
Chắc là có vài chục nghìn. Nghe thấy vài chục nghìn, nụ cười trên mặt đạo sĩ lập tức tắt ngấm. Tôi từng thấy nhiều tiền, số tiền này chỉ là tiền tiêu vặt. Vì thế tôi nói, ngoại trừ anh Cốc và anh Lê ở lại dưỡng thương, mọi người cùng đi một chuyến. Chúng tôi đã làm phiền người ta nhiều ngày rồi. Sau đó cả nhóm chúng tôi lên xe của Tiểu Trang đi đến hiện trường. Xe chạy suốt nhiều giờ liền. Khi trời hoàn toàn tối đen, xe dừng lại giữa một vùng hoang vu. Vì đến đây, xe không thể tiếp tục đi được nữa. Tiếp theo chúng tôi chỉ có thể đi bộ. Chúng tôi đi bộ hơn 1 giờ, khi lấy điện thoại ra xem, phát hiện không còn tín hiệu. Vì vậy Trương Địch chỉ có thể dùng phù truyền âm để truyền tin cho chúng tôi. Vừa đi tôi vừa chợt nhớ ra điều gì đó, liền hỏi Viên Không. Viên Không, hồi đó Dương Thiên Tiếu mạnh mẽ như vậy, cậu đặt tay lên thiên linh cái của hắn, nói vài câu, sao hắn lại biến thành người khác, còn quỳ gối lại cậu? Tôi chỉ dùng tu vi đời trước để uy hiếp hắn, khiến hắn sợ hãi từ tận đáy lòng. À, ra là vậy, nếu cậu có thể dễ dàng đánh bại hắn, tại sao không để Ngô lão lục nuốt tu vi của hắn? Anh La, tôi đâu có ngốc, nếu chúng ta thực sự giết Dương Thiên Tiếu, những chiếc tàu phòng vệ biển kia chắc chắn sẽ bắn phá chúng ta. Vì vậy thà để hắn đi còn hơn. Trên đường nói chuyện, chúng tôi lại tiếp tục đi thêm 2-3 giờ nữa, chạy liên tục đến mức chân gần như bị chuột rút. Tiểu Trang, sao còn chưa tới? Trưởng nhóm Trương rốt cuộc chạy đi đâu rồi? Tôi cũng không rõ lắm, trưởng nhóm Trương chỉ nói ở khu rừng phía bắc ngọn núi này. Tôi cũng không biết chính xác vị trí ở đâu, vì vậy tôi chỉ có thể dùng la bàn để dò tìm nơi có âm khí dày đặc nhất. Rất nhanh tôi phát hiện góc tây bắc của khu rừng âm khí rất nặng, chứng tỏ có yêu tà xuất hiện ở đó. Lập tức tôi ra hiệu cho mọi người tăng tốc. Sau đó chúng tôi lại băng qua một khu rừng rậm, đến một khu vực núi non. Chúng tôi nhìn thấy một đống đất bị đào xới, lập tức tất cả đều cảnh giác, đồng loạt rút pháp khí ra xông đến đống đất đó. Tiến đến đống đất đó, chúng tôi phát hiện dưới đống đất bị đào có một chiếc quan tài lớn. Quan tài đã mở, nhưng bên trong trống rỗng. Chúng tôi bàng hoàng nhìn Tiểu Trang. Tiểu Trang, trưởng nhóm Trương trong phù truyền âm nói gì? Lúc đầu chúng tôi nhận được cuộc gọi từ đội khảo cổ, nói rằng sau khi đội khảo cổ vào khu rừng này, họ đột nhiên mất liên lạc, người cũng không tìm thấy. Vì vậy họ mới liên hệ với nhóm đặc vụ của chúng tôi. Tôi nghĩ đây chính là nơi đội khảo cổ đã đào. Sau đó trưởng nhóm Trương chỉ truyền âm nói cầu cứu, không nói gì thêm. Nghe vậy tôi cảm thấy khá bất ngờ, mọi chuyện càng ngày càng bí ẩn. Lúc này, đạo sĩ Lôi Thôi nhảy xuống hố mộ, quan sát xung quanh chiếc quan tài lớn rồi nói: Ngô Lãnh Lục, quả thật có chuyện, đất này có mùi tử khí rất nặng. Chắc là có một xác chết rất mạnh xuất hiện. Nghe vậy tôi cũng nhảy xuống, lấy một nắm đất ngửi thử, quả thật tử khí rất nặng. Sau đó tôi quan sát kỹ chiếc quan tài, phát hiện một bên quan tài có vài lỗ nhỏ bằng ngón tay cái. Khoan lỗ trên quan tài, thật là kỳ lạ, chưa từng nghe nói ai khoan lỗ trên quan tài. Quan sát kỹ hơn, phát hiện các lỗ trên quan tài được sắp xếp theo vị trí của sao bắc đầu. Phụ Trì Lãng cũng nhảy xuống xem một lúc rồi nói: Mọi người, tôi phát hiện đất ở đây có vấn đề, trời tối nên mọi người có thể chưa nhìn rõ. Đất này có chỗ là đất vàng, có chỗ lại là đất màu xanh nhạt. Tử khí còn rất đậm đặc, những dấu hiệu này đều cho thấy có xác chết. Thấy vậy, tôi liền chạy đến một chỗ cao hơn để xem phong thủy xung quanh. Sau khi tính toán kỹ lưỡng, tôi phát hiện có vấn đề lớn. Cùng núi Quế Tỉnh rộng lớn, tạo nên nhiều bố cục phong thủy khác nhau. Hướng chôn cất của quan tài này, núi uốn lượn như rắn, giống như sóng biển, rất giống với một loại hiếm gặp gọi là văn khúc. Nếu người thân yêu được chôn cất ở đây, con cháu đời sau chắc chắn sẽ có một người rất tài giỏi. Nhưng văn khúc chỉ tồn tại trên địa hình bằng phẳng, trên núi cao phải có các đỉnh núi bao quanh, nếu không sẽ hình thành thế phong thủy xấu, gọi là phá diện văn khúc. Đây là một nơi dưỡng xác rất hiếm gặp, chỉ cần ai đó được chôn ở đây, chắc chắn sẽ biến thành một xác chết hung ác. Tôi liền báo tình hình cho mọi người, có thể đội khảo cổ đã phát hiện ngôi mộ này, sau khi mở quan tài, xác chết bên trong đã biến đổi, cắn chết toàn bộ đội khảo cổ. Nhưng không có xác chết nào ở xung quanh, mọi người tìm xem có dấu vết máu nào không. Ngạc nhiên thay, chúng tôi đã đi vòng quanh 2 lần, không tìm thấy bất kỳ dấu vết máu nào. Thật kỳ lạ, đội khảo cổ đã khai quật một xác chết, nhưng không có dấu vết của cuộc chiến. Chẳng lẽ tất cả đều biến mất? Chiến đấu cái gì chứ? Đội khảo cổ có sức chiến đấu gì đâu? Xác chết được nuôi dưỡng trong đất phá diện văn khúc sẽ mạnh đến mức nào? Chúng sẽ không có đủ can đảm để chống lại và bị xác chết tiêu diệt hết. Vấn đề là nhóm đặc vụ dù không thể đánh bại xác chết, cũng có cách để chạy trốn. 20 mấy người, không thể nào bị tiêu diệt toàn bộ. Nếu không đã không thể dùng phù truyền âm để gửi tin tức cho các cậu. Không được, tôi phải xem lại chiếc quan tài đó, biết đâu có phát hiện mới. Sau khi nghiên cứu một lúc, tôi phát hiện viền xung quanh những lỗ hổng trên quan tài có vết máu. Anh Ngô, anh nghĩ có khả năng ai đó đang luyện hóa xác chết trong quan tài này không? Những lỗ này có thể dùng để cung cấp máu cho xác chết. Tôi giật mình khi nghe vậy, trời ơi, còn có cách này nữa sao? Tôi nghe ông nội nói rằng, có một số người tu luyện tà đạo sẽ tìm những nơi dưỡng xác để luyện hóa xác chết. Một số người tu luyện tà đạo luyện hóa xác chết để tạo ra đan dược, để nâng cao tu vi của họ. Một số khác luyện xác chết để sử dụng, khi đánh nhau sẽ thả xác chết ra để giết đối thủ. Những xác chết được chôn trong đất dưỡng xác, nếu luyện hóa thêm, sẽ trở nên rất mạnh. Trong khi chúng tôi đang nói chuyện, đột nhiên phát ra tiếng động kỳ lạ. Nếp giúp chữa trị xác sống là kiến thức phổ biến trong tiềm thức của thế hệ 9X, nhưng không phải loại nếp nào cũng có thể chữa được chất độc xác sống. Đây cũng là công thức bí mật do tổ sư phái Mao Sơn để lại. Chỉ đến lúc cần thiết đạo sĩ lười biếng mới tiết lộ cách ngâm nếp. Ban đầu chúng tôi đang nghiên cứu quanh chiếc quan tài đá,
bất chợt có một cơn gió lạ thổi qua, chúng tôi ngay lập tức trở nên cảnh giác. Nhưng khi làn khói tan biến, mọi thứ xung quanh lại yên tĩnh đến đáng sợ. Lão La, có phát hiện gì không? Hình như không có gì, chỉ là một cơn gió lạ thôi. Hiện tại tình hình rất nguy hiểm, nếu thực sự có một tà tu mạnh mẽ và một xác sống vô cùng lợi hại, chúng ta vài người chưa chắc đối phó nổi. Chỉ với mấy người chúng ta mà đối phó không nổi một tà tu. Trì Lãng, không phải tôi đang khoác lác với sư huynh. Cách đây vài năm, khi Ngô lão lục vừa mới ra nghề, tôi đã dẫn anh ấy tiêu diệt một xác sống vương, diệt trừ cả xác sống đầu đà. Anh cứ nói xem có lợi hại không? Khi đó chúng tôi tu luyện còn non nớt, giờ đây chúng ta có 6 người, và tu vi của chúng ta giờ đã mạnh hơn nhiều so với mấy năm trước. Còn sợ gì nữa chứ? Sư huynh Chỉ Văn, không ngờ 3 năm nay anh tiến bộ nhiều thế, còn từng đánh bại xác sống vương. Thật sự lợi hại cái gì? Khi đó chúng tôi bị xác sống đầu đà rượt như chó, chạy một mạch cả mấy chục dặm. Chỉ bị hắn rượt thôi mà suýt nữa thì chết. Ngô lão lục và tôi suýt nữa thì tiêu đời. Tôi trước hết để quỷ linh xem đó là cái gì, sau đó tôi thả quỷ linh ra. Quỷ linh nhanh chóng đặt một tay lên thiên linh cái của tôi. Tôi nghĩ rằng sẽ sớm thấy cảnh tượng được quỷ linh tái hiện, nhưng chờ mãi, tôi vẫn không thấy gì cả. Ngay lập tức, quỷ linh lấy tay ra và nói, không thể tái hiện cảnh tượng lúc đó. Mọi thứ ở đây dường như đã bị ai đó cố tình xử lý, còn bày bố rất nhiều. Có phải đã bày trận pháp không? Không phải, tôi cũng không nói rõ được. Dù sao tôi đã thử nhiều lần, cũng không thể tái hiện lại cảnh tượng lúc đó. Mọi người đều nghe thấy rồi. Những chuyện còn lại, chúng ta chỉ có thể tự tìm cách tìm ra cái xác sống và tà tu đó. Sau đó tôi vẫn lấy la bàn ra dò. Sau một hồi suy diễn phức tạp, tôi lại xác định được một hướng. Bảo mọi người tiếp tục đi theo tôi về phía rừng già này. Khi chúng tôi đi một đoạn đường, một giọng nói yếu ớt, Ngô thiếu gia. Nghe giọng này rất quen thuộc, tôi vội nhìn về phía phát ra âm thanh đó, thấy một người đứng giữa đám cỏ dại bên trái. Người đó chính là Trương Địch mà chúng tôi đang tìm kiếm. Thấy vậy, chúng tôi vội chạy đến, nhưng Trương Địch trông rất hoảng sợ. Anh ấy ra hiệu cho chúng tôi nói nhỏ lại. Lúc đó, trên người anh ấy cũng có nhiều vết máu, trông rất thê thảm. Trưởng nhóm Trương, sao anh lại ở đây? Những người anh dẫn theo đâu? Mọi người theo tôi, nhỏ tiếng lại, ở đây rất nguy hiểm. Nói rồi anh ấy quay người đi, dẫn chúng tôi vào một hang động rất kín đáo. Chúng tôi chỉ thấy 7-8 người trong tổ đặc biệt, đa số đều bị thương. Còn 2 người nằm im không động đậy. Trưởng nhóm Trương, các anh gặp phải chuyện gì mà bị thương thế này? Những người khác đâu? Đừng nhắc nữa, chúng tôi còn sống sót được là may rồi. Những người khác có lẽ đã mất mạng. Đừng lo lắng, cứu người trước đã. Tôi nhìn thấy 2 anh em nằm dưới đất hình như bị trúng độc xác sống. Nếu không cứu kịp, họ e rằng không qua khỏi. Nói rồi, đạo sĩ lười lấy nếp từ túi báu ra, áp trực tiếp lên vết thương của họ. Đạo trưởng La, nếp này có thể chữa trị xác sống à? Nếp này không phải là nếp bình thường, đều được đặc chế và luyện hóa. Cần phơi nắng 49 ngày, đồng thời ngâm trong nước tiểu trẻ con. Chỉ có như vậy nếp mới nhiễm đủ dương khí, mới có tác dụng giải độc xác sống. Những vết thương nhanh chóng bốc lên một làn khói trắng nồng nặc. Chẳng mấy chốc, 2 người bị trúng độc xác sống dần dần hồi phục sắc mặt. Những người khác cũng bị xác sống làm bị thương, nếu để lâu họ đều sẽ biến thành xác sống. Sau đó Chỉ Lãng cũng giúp giải độc xác sống cho những người còn lại. Sau khi xong hết, đạo sĩ lười thở phào và nói: Trưởng nhóm Trương, rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra? Anh nói đi. Ban đầu chúng tôi có hơn 20 người, hùng hổ tiến vào khu rừng này và đã tìm thấy chiếc quan tài đá 7 sao. Trong tổ đặc biệt có người chuyên tìm nơi tụ họp âm khí. Chúng tôi lần theo dấu vết, tìm thấy một vách núi. Dưới vách núi, giữa đám cỏ dại và dây leo có một cửa hang. Chúng tôi cảm thấy đội khảo cổ có thể đã bị bắt vào đó, nên liền xuống hang. Nhưng vừa vào không lâu, chúng tôi đã gặp một đám xác sống. Chúng tôi liền chiến đấu với chúng, nhưng xác sống quá nhiều, có hơn 30 con. Chúng tôi là những người chạy ra cầu cứu. Những xác sống các anh gặp phải là loại xác sống gì? Hang tối quá, không nhìn rõ được. Lúc đó tôi bị một con xác sống đánh ngã, liếc mắt thấy trên người những xác sống đó mọc đầy lông đen, rất có thể là xác sống lông đen. Quan trọng là chúng quá nhiều, chúng tôi mới đi vào hang được chưa tới 50 mét. Ngô Kiệt huynh đệ, nghĩ đến việc chúng tôi đã chăm sóc các anh mấy ngày qua, anh phải giúp đỡ chút. Cứu những anh em đang ở trong hang ra đi. Trưởng nhóm Trương, những anh em của anh ở trong đó đã lâu, e rằng khó lòng còn sống sót. Có lẽ giờ họ đã ấn thành xác sống, anh nên chuẩn bị tâm lý. Chết thì phải thấy xác, còn sống thì phải thấy người. Tôi phải đưa họ về. Thế này đi, các anh ở lại đây, chúng tôi sẽ vào xem xét. Nếu 3 giờ sau chúng tôi không ra, hãy gọi thêm người đến trợ giúp. Tôi sẽ đi cùng các anh, tôi có biết chút ít về tình hình bên trong, có thể dẫn đường cho các anh. Cũng được, sau đó chúng tôi chuẩn bị chút ít rồi tiến vào hang. Tiểu Trang dẫn chúng tôi trước đó ở lại chăm sóc người bị thương. Chẳng mấy chốc chúng tôi đã tới cửa hang. Tiểu Béo cầm búa tím vàng đi trước mở đường. Tiểu Béo da dày thịt chắc, dù có bị tà tu tấn công cũng chịu được chút ít. Nhưng khi vào sâu trong hang, Chỉ Lãng dán cho chúng tôi một lá bùa ẩn khí. Như vậy dù gặp xác sống, chúng cũng không ngửi thấy hơi người sống của chúng tôi. Phái Mao Sơn rất giỏi đối phó với yêu quái và xác sống. Chúng tôi tiếp tục tiến thêm vài chục mét, thấy những người trong tổ đặc biệt trước đó đều đã biến thành xác sống, thấy chúng tôi là lao tới. Số lượng rất nhiều, thấy vậy, tôi lập tức phóng ra một lưỡi băng, đông cứng toàn bộ xác sống. Đây đều là xác sống mới biến, độc xác và pháp lực chưa mạnh.
Tiểu Béo cầm búa đập từng con một, đập nát hết những xác sống đó. Thu dọn xong đám xác sống này, chúng tôi tiếp tục tiến sâu vào trong hang. Các anh em, chúng ta đã gây ra động tĩnh lớn như vậy, tên tà tu đó không thể không biết. Có lẽ hắn đang núp ở góc nào đó chờ chúng ta. Mọi người cẩn thận, đừng để mắc bẫy. Chuyện gì vậy? Có tà tu à? Trưởng nhóm Trương, hóa ra anh bận rộn nửa ngày mà vẫn chưa biết tình hình ở đây là gì sao? Xác sống trong quan tài đá 7 sao là do một tà tu nào đó luyện hóa ra. Nhưng hiện tại chúng tôi không biết đó là ai. Anh biết chuyện này là được rồi. Trời ơi, nơi đó giống như một nơi nuôi xác sống, những xác sống sinh ra vốn đã lợi hại. Nếu bị người luyện hóa thêm thì không dám tưởng tượng nổi. Không thể không thừa nhận rằng trưởng nhóm Trương vẫn có tài, có thể nhận ra đó là một nơi nuôi xác sống. Trong lúc nói chuyện, chúng tôi tiếp tục tiến sâu vào trong hang. Tôi luôn cầm la bàn trong tay để dò tìm vị trí của thứ quái ác đó. La bàn chỉ ra rằng tà vật rất mạnh đó, cách chúng tôi không xa. Càng tiến vào sâu, hang càng rộng. Chẳng bao lâu, chúng tôi đến một căn phòng đá rộng lớn hơn. Nhìn vào trong phòng đá đó, tất cả chúng tôi đều sững sờ. Điều kỳ lạ là trong căn phòng đá này có 7 chiếc quan tài. Chúng được sắp xếp theo hình Bắc Đẩu Thất Tinh. Những chiếc quan tài này giống như chiếc quan tài đá 7 sao mà chúng tôi đã gặp trước đó. Tôi tiến lại gần một chiếc quan tài đá để quan sát kỹ. Nhưng trên chiếc quan tài đá có rất nhiều phù văn, dày đặc như được vẽ bằng máu. Cảm nhận được rằng bên trong chắc chắn có thứ rất dữ tợn. 7 chiếc quan tài khác cũng như vậy. Nghĩ đến đây, tôi cảm thấy rùng mình. Lập tức tôi quay lại nói với đạo sĩ Lười và những người khác. Mau đi thôi, chỗ này không an toàn. Nhanh chóng rời khỏi đây. Nhưng ngay lúc đó, trong hang bỗng có tiếng động kỳ lạ. Bạn đã bao giờ thấy quan tài được sắp xếp theo vị trí của chòm sao Bắc Đẩu chưa? Đây chính là chiếc quan tài 7 sao nổi tiếng. Ngay sau khi chúng tôi phát hiện ra 7 chiếc quan tài đầy phù chú đó, đột nhiên có tiếng ầm ầm vang lên từ trong hang. Không ổn rồi, có nguy hiểm, mọi người mau rút lui. Nhưng tôi chưa kịp nói hết câu thì một tảng đá lớn bất ngờ rơi xuống, chặn đường chúng tôi trở về. Cùng lúc đó, hai lối vào khác của phòng đá này cũng bị những tấm đá khổng lồ chắn lại. Nhìn thấy cảnh tượng này, mọi người lại sững sờ. Bây giờ muốn đi cũng không thể đi được nữa rồi. Ngay sau đó, một tiếng cười ngạo nghễ vang lên từ phía xa. Chỉ với mấy đứa nhóc các ngươi mà dám đến địa bàn của lão phu quậy phá, hãy chuẩn bị xác sống cắn chết đi. Tôi nhìn theo hướng phát ra tiếng nói đó thì thấy trên tấm đá chặn lối ra có một cái lỗ, vừa đủ để một cái đầu thò ra. Trước mặt là một ông lão, chắc chắn là kẻ tà đạo luyện xác sống này, nhưng chúng tôi hoàn toàn không quen biết. Ngô Kiếp và cả tên đạo sĩ thối đó, hôm nay là ngày tận số của các ngươi. Ta sớm đã muốn giết các ngươi để báo thù cho sư phụ và sư huynh. Cuối cùng ta cũng chờ được đến ngày này. Nghe tiếng người phụ nữ này, tôi cảm thấy hơi quen. Rất nhanh những ký ức xưa ùa về. Đây không phải là nữ đệ tử còn sót lại mà đạo sĩ Bẩn Thỉu đã kể trong tập trước sao? Đạo sĩ Bẩn Thỉu rõ ràng cũng rất ngạc nhiên. Ông ta nhìn tôi một cái, rồi tiến về phía cái lỗ đó. Ô, đây không phải là cô nương Nhược Yên sao? Chúng ta cuối cùng cũng gặp lại. Tôi tìm cô mãi không thấy. Từ khi chúng ta chia tay, ngày nào tôi cũng trằn trọc không ngủ được. Ngày nhớ đêm mong, chỉ mong có ngày gặp lại cô. Ông trời không phụ lòng người, cuối cùng cũng được gặp lại cô. Tên đạo sĩ thối này thật không biết xấu hổ. Ta hận không thể cắt ngươi thành ngàn mảnh. Cô nương Nhược Yên, người ta nói đúng, đánh là thương, mắng là yêu, không đánh, không mắng không yêu. Nếu cô giết ta mà giải hận, thì cứ đến đây mà động thủ. Ta cam đoan đứng yên không động đậy, muốn giết thì cứ giết đi. Đời này ta chớt không oán hận. Lại đây đi, cục cưng của ta. Nghe đạo sĩ Bẩn Thỉu chọc ghẹo, Nhược Yên tức giận đến mức bốc khói. Hiện tại, ngoài cửa ra mà Nhược Yên và bọn họ đang đứng có một cánh cửa đá. Phía sau còn 2 cánh cửa đá nữa. Nhân lúc đạo sĩ Bẩn Thỉu đang nói chuyện, tôi liền gọi Tiểu Béo. Tiểu Béo, dùng búa tử kim 8 cạnh đập vào cánh cửa đá phía tây bắc xem có phá được không. Chúng ta phải rời khỏi đây ngay. Nếu xác sống trong quan tài tỉnh dậy thì phiền to. Nhận được chỉ thị của tôi, Tiểu Béo liền đập mạnh vào cánh cửa đá mấy cái. Nhưng không ngờ búa tử kim 8 cạnh của Tiểu Béo cũng không phá nổi cửa đá. Tiểu Kiếp, tôi đập mệt rồi mà vẫn không mở được, cái đó còn cứng hơn sắt. Có vẻ như Lý Nhược Yên đã chuẩn bị kỹ lưỡng để đối phó chúng ta, chuẩn bị rất kỹ lưỡng. Giờ tôi chuyển sự chú ý sang 7 chiếc quan tài kia. Chí Lang, phái Mao Sơn của các ngươi có pháp môn nào không? Tôi đoán họ định dùng xác sống trong quan tài để đối phó chúng ta. Chỉ cần giữ cho xác sống trong quan tài không ra ngoài, chúng ta còn có cách rời khỏi đây. Có thì có, nhưng không biết xác sống trong quan tài là loại gì. Tôi cũng không chắc có khóa được không, cứ thử trước đã, giờ cũng không còn cách nào khác. Chí Lang đáp lời rồi đi về phía mấy chiếc quan tài. Yên Không cũng theo lên giúp đỡ. Giờ tôi rất thắc mắc, Lý Nhược Yên sao biết chúng ta ở Quế Tỉnh, chẳng lẽ tất cả là một cái bẫy, cố ý dẫn chúng ta tới đây. Nhược Yên, đừng nói nhiều với chúng nữa, mau tiễn chúng lên đường, báo thù cho sư đệ ta. Nghe lời này tôi mới biết, hóa ra sư thúc của Lý Nhược Yên còn có một sư đệ. Cách luyện hóa xác sống này, thoạt nhìn đã thấy lợi hại hơn sư thúc nhiều. Đạo sĩ thối, ngươi cứ đợi chết đi, xác sống bên trong này đều chuẩn bị cho các ngươi. Một lát nữa ta sẽ tận mắt thấy các ngươi bị xác sống này cắn chết. Nhược Yên muội muội, ta vẫn muốn ngươi tự tay giết ta. Ta không muốn chết dưới tay những thứ xấu xí đó. Nếu không ngươi vào đây giết ta đi, vì giết ngươi ta còn bẩn tay nữa. Sư bá, mau ra tay giết chúng đi. Đợi đã, cô nương Nhược Yên, chúng tôi sắp chết rồi, chỉ có một điều không rõ. Sao ngươi biết chúng ta ở Quế Tỉnh?
Các ngươi bố trí cái bẫy này, có phải cố ý dẫn chúng ta tới đây không? Cũng được, để ngươi chết rõ ràng. Thật ra ban đầu ta cũng không biết các ngươi ở Quế Tỉnh. Muốn trách thì trách các ngươi xui xẻo. Sư bá ta tu hành 10 vạn đại sơn Quế Tỉnh. Từ khi các ngươi giết sư phụ ta đã tìm đến ông ấy. Các ngươi rơi vào tình cảnh này là vì trong đội đặc nhiệm phòng thành cảng có người của chúng ta. Hắn là đệ tử của sư bá ta, hắn nói cho chúng ta biết các ngươi đã đến. Ai là đệ tử của sư bá ngươi? Chính là Tiểu Trang dẫn các ngươi đến đây. Hắn chính là tiểu sư đệ của ta, không ngờ chứ. Nghe lời này, trưởng nhóm Trương lập tức hoảng sợ vô cùng. Là hắn sao có thể là đệ tử của tà đạo? Khi tham gia đội đặc nhiệm, thân phận của hắn là con nhà thế gia. Hắn là con nhà thế gia thì đúng, nhưng cũng là đệ tử của ta, theo ta tu luyện 5-6 năm. Ban đầu ta muốn cải hắn vào đội đặc nhiệm làm nội gián để bảo vệ mình. Không ngờ hôm nay lại dùng được vào việc này, có thể báo thù cho sư đệ ta. Trời ơi, Tiểu Trang còn ở cùng với những người khác trong đội đặc nhiệm. Ở đó có nhiều người bị thương, những người trong đội đặc nhiệm của ta chẳng phải rất nguy hiểm sao? Chúng tôi cũng không ngờ, trong đội đặc nhiệm lại có đệ tử của tà đạo. Thật là tai hại. Được rồi, những gì cần nói cũng đã nói hết. Các ngươi hãy yên tâm lên đường. 7 chiếc quan tài này đều là xác sống cao cấp, lão phu luyện hóa mấy chục năm. Chớt dưới tay chúng, các ngươi cũng coi như chớt có ý nghĩa không uổng công. Ngay khi hắn nói xong, lập tức những chiếc quan tài đó phát ra khí đen kỳ dị. Rất nhanh tất cả các quan tài đều bắt đầu rung chuyển. Chí Lang đang bận phong ấn bên cạnh quan tài liền chạy về phía chúng tôi. Ngô ca, ta vừa phong ấn 3 chiếc quan tài, đầu tiên là chiếc lớn nhất, 4 chiếc còn lại không kịp rồi. Xác sống sắp nhảy ra rồi, làm sao đây? Chí Lang sợ gì? Ta muốn xem trong quan tài này rốt cuộc là thứ gì. Ngay cả vua xác sống ta cũng dám đối đầu, có gì phải sợ? Nói xong, đạo sĩ bẩn thỉu cầm kiếm lôi kích từ từ tiến lại gần những chiếc quan tài. Nhưng chưa kịp đến gần quan tài thì nghe thấy một tiếng ầm lớn. Một trong những nắp quan tài bị bật tung, sau đó là một tiếng gầm rú. Một xác sống bật ra từ quan tài, tôi nhìn kỹ, phát hiện ra đó là một xác sống toàn thân mọc đầy lông xanh. Chưa kịp phản ứng, xác sống lông xanh đó đã há miệng phun ra một luồng khí độc màu xanh. Thấy vậy, tôi lập tức né sang một bên, kéo đạo sĩ bẩn thỉu né sang một bên tránh được khí độc. Lúc này thấy đá bị khí độc ăn mòn tạo thành hố. Trời ạ, chất độc của xác sống này còn khủng khiếp hơn axit. Các ngươi cứ tận hưởng đi, khi trước hai người giết sư đệ ta, sư thúc, hôm nay lão phu dùng xác sống giết hết các ngươi. Nhìn các ngươi đều có tu vi khá tốt, nếu luyện hóa thành xác sống, chắc chắn sẽ rất lợi hại. Sư bá, ta đã chuẩn bị một bình rượu ngon cho ngươi. Chúng ta ngồi đây, nhìn bọn chúng bị xác sống cắn chớt. Thật là đẹp. Lúc này xác sống lông xanh lại nhảy về phía chúng tôi. Tôi vung kiếm thắng tà, phóng ra luồng khí lạnh, đóng băng xác sống lông xanh. Đang định dùng ấn thiên cang đánh vào xác sống lông xanh. Đột nhiên, xác sống lông xanh phát ra một luồng khí sắc xanh, làm tan chảy băng của tôi. Tôi há miệng phun ra luồng khí độc màu xanh về phía tôi. Tôi lập tức dùng thần tiêu cửu đạo né tránh. Lúc này tiểu béo cũng vung búa đánh vào con quái vật, nhưng chỉ làm nó ngã xuống đất, lại bật dậy ngay. Xác sống cao cấp rất khó đối phó, tiểu béo một búa xuống cũng không làm vỡ đầu nó. Chúng tôi đang luống cuống thì nghe thấy 2 tiếng ầm ầm. Lại có 2 nắp quan tài bật tung, chốc lát sau, lại có 2 xác sống nhảy ra từ quan tài. Nhưng lần này không phải xác sống lông xanh, một trong số đó là loại xác hiếm gặp, còn lại là xác sống mắt đỏ. Nơi chôn cất của 7 chiếc quan tài lại có thể luyện ra thứ tà ma còn hung dữ hơn cả Vương Thi. Ngay sau khi chúng ta bị mắc kẹt bởi anh em thi thể của hắn, Tiêu Nhất Hành, 3 chiếc quan tài trong số đó đã nhảy ra 3 loại cương thi, bao gồm Duyên Mao cương thi, Phục thi và Hồng Nhãn cương thi. Thật lòng mà nói, từ khi tôi ra ngoài đến giờ, chưa từng thấy nhiều loại cương thi như vậy, mà lại còn hung dữ nữa. 3 loại cương thi này chỉ kém cương thi vương một chút thôi cũng là cương thi cấp cao. Lão La, chúng ta nhanh chóng hợp tác ra tay, không thể để những chiếc quan tài khác nhảy ra thêm thứ gì nữa, phải giải quyết 3 con này trước. Lúc này Phục thi xông thẳng về phía Viên Không. Phục thi không giống như các cương thi khác, cơ thể không cứng nhắc, ngược lại tốc độ của nó rất nhanh. Nhưng Viên Không vừa mới thức tỉnh một ít tu vi, Phục thi tìm hắn thật đúng là tự chuốc họa vào thân. Chưa kịp đến gần Viên Không đã vỗ một chưởng mạnh, ngay lập tức đẩy nó bay xa. Lúc này Duyên Mao cương thi lại nhảy về phía đạo sĩ Lạc Tạp. Đạo sĩ Lạc Tạp cũng tức giận, ông lấy ra Đông Hoàng Trung của mình, trực tiếp đập vào thân thể của Duyên Mao cương thi. Tà vật đó không có não, không biết tránh, trực tiếp chịu một cú đập của Đông Hoàng Trung, ngay lập tức bị đập bay và va vào tường đá rồi rơi xuống. Lần này dường như Duyên Mao cương thi bị tê liệt một lúc, không thể đứng dậy. Lão La, Đông Hoàng Trung có tác dụng khắc chế cương thi. Không sai, đây là một trong 10 thần khí của Hoa Hạ, các phù văn trên đó có thể khắc chế mọi yêu tà. Lúc này tên họ Tiêu cũng nhận ra, kích động gọi lên: ôi ôi, vận may của ta thật tốt, không ngờ tiểu đạo sĩ này lại có Đông Hoàng Trung truyền thuyết. Đợi cương thi giết hết các ngươi thì những bảo bối này đều là của ta. Ha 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 ha, quả nhiên pháp khí của đạo sĩ Lạc Tạp quá nổi bật, vừa mới lấy ra đã bị người khác nhòm ngó. Lão La, chúng ta diệt Duyên Mao cương thi trước, rồi từng bước tiêu diệt. Đạo sĩ Lạc Tạp nghe vậy liền kích hoạt Đông Hoàng Trung, lại đánh về phía Duyên Mao cương thi. Duyên Mao cương thi vừa mới đứng dậy, đã bị Đông Hoàng Trung đánh bay một lần nữa. Lần này Duyên Mao cương thi không dễ dàng đứng dậy được nữa, hắn nằm trên đất, cơ thể run rẩy. Lúc này Ca San cũng xuất hiện,
bất ngờ lấy ra một sợi dây đỏ tròng lên đầu Duyên Mao Cương Thi. Sau đó, Tiểu Béo nhảy từ trên không xuống, với 200 cân cùng với búa tím nặng ngàn cân trong tay, đập mạnh vào thân thể Duyên Mao Cương Thi. Tà vật đó lập tức phát ra tiếng kêu thảm thiết. Ngay sau đó, tôi liền bước tới, trực tiếp đặt ấn thiên cương lên người cương thi xanh. Kèm theo phù văn trên ấn thiên cương lưu chuyển, một luồng khí xanh từ cương thi bị thiên cương ấn nuốt chửng. Nhưng ngay lúc đó, Phục Thi lao tới với tốc độ nhanh. Tôi nhanh chóng tung ra 2 đao bùa từ tay áo, nhưng Phục Thi có tốc độ quá nhanh, dễ dàng tránh được. Phục Thi có đặc điểm là tốc độ nhanh, cơ thể không bị dao kiếm xâm nhập, rất khó đối phó. Lúc này Viên không bất ngờ ném chuỗi hạt vào Phục Thi. Những hạt nhanh chóng tạo thành một vòng tròn, nhốt Phục Thi vào giữa. Bất kể Phục Thi chạy hướng nào, những hạt này đều bao quanh hắn, hạn chế không gian di chuyển. Viên không từ khi thức tỉnh một chút tu vi, thực lực rõ ràng mạnh hơn rất nhiều. Còn Hồng Nhãn Cương Thi thì bị Trì Lãng khống chế, không thể đến gần. Đồng thời, một chiếc quan tài khác lại mở ra, lần này cũng là một Duyên Mao Cương Thi. Trong phòng đá có tổng cộng 7 chiếc quan tài, 3 chiếc còn lại chưa xuất hiện, là do Trì Lãng đã làm một số bố trí để áp chế chúng. Nhưng tình trạng này không thể duy trì lâu, cuối cùng chúng sẽ ra ngoài. Điều này cho chúng ta thời gian, nếu tất cả xuất hiện, chúng ta không chắc đối phó được. Tiêu Nhất Hành quan sát từ cử động, thấy chúng ta đã tiêu diệt một Duyên Mao Cương Thi, bắt đầu không bình tĩnh. Không ngờ mấy người trẻ này có chút bản lĩnh, có thể khống chế cương thi xanh của ta. Thầy Tiêu, người tên Ngô Kiệt đó có pháp khí tên Thiên Cương Ấn, có thể khắc chế mọi tà vật. Nhưng chúng ta không cần lo, 6 cương thi chỉ là món khai vị, còn một cương thi mạnh hơn chưa xuất hiện. Chờ khi hắn xuất hiện thì những người này chắc chắn không thể thoát. Đúng vậy, cương thi trong quan tài này là thứ tà ma được nuôi dưỡng hàng trăm năm trong quan tài 7 sao. Những người này không phải đối thủ của nó. Nghe vậy, tôi cũng lo lắng. Mặc dù Phục Thi và Hồng Nhãn Cương Thi rất mạnh, nhưng chưa thể gây nguy hiểm chết người cho chúng ta. Điều tôi lo lắng là cương thi trong quan tài 7 sao, không biết nó là thứ gì. Cho dù chúng ta có thể xử lý được những cương thi trong các quan tài này, chắc chắn sẽ mất nhiều linh lực, hoặc có người bị thương nặng. Đến lúc đó, chắc chắn Tiêu Nhất Hành và Lý Nhược Yên sẽ vào để kết liễu chúng ta, điều đó sẽ dễ dàng hơn nhiều. Khi tôi đang suy nghĩ về chuyện này, Viên không đột nhiên gọi tôi. Anh Ngô, nhanh đến giúp. Viên không đã giữ chặt được Phục Thi, còn cương thi xanh cũng bị thiên cương ấn hút cạn khí. Tôi liền nhanh chóng cầm thiên cương ấn đến chỗ Phục Thi. Đạo sĩ Lạc Tạp liền đốt cháy Duyên Mao Cương Thi, loại cương thi cấp cao này có thể đốt ra thi đan. Nghĩ vậy, tôi cảm thấy không thiệt thòi. Ở đây có 7 quan tài là 7 thi đan, mỗi người chúng ta sẽ có một cái, thật là tuyệt vời. Tiêu Nhất Hành là đến để đưa đồ cho chúng ta. Tôi liền đặt thiên cương ấn lên Phục Thi, một luồng khí nhanh chóng bị hút vào thiên cương ấn. Tôi liền gọi Tử Vũ và Na Tư ra để đối phó với Duyên Mao Cương Thi mới xuất hiện. Tử Vũ là con của Thủy Vũ, cũng là một cương thi rất mạnh. Giữa chúng cũng có sự khắc chế, nhưng Tử Vũ ngay lập tức lao vào Hồng Nhãn Cương Thi, cắn vào cổ Hồng Nhãn Cương Thi. Hồng Nhãn Cương Thi kêu đau thảm thiết, dường như đang chửi Tử Vũ. Ngươi đúng là đồ dở hơi. Tiêu Nhất Hành thấy tình cảnh này cũng rất ngạc nhiên, nói với vẻ ngạc nhiên. Không ngờ tên nhóc này cũng là một tà tu, còn có cương thi và quỷ vật mạnh như vậy. Rất nhanh, Phục Thi bị thiên cương ấn hút cạn khí. Tôi lại nhanh chóng đặt thiên cương ấn lên Hồng Nhãn Cương Thi. Trì Lãng liền đi đối phó với Duyên Mao Cương Thi mới xuất hiện. Chúng tôi phối hợp tiêu diệt 3 cương thi. Đạo sĩ Lạc Tạp thu 2 viên thi đan vào túi báu. Tiêu Nhất Hành thấy cảnh này tức giận, Duyên Mao Cương Thi mới cũng bị chúng tôi hợp lực tiêu diệt. Lý Nhược Yên và Tiêu Nhất Hành phía sau cửa đá đã hoảng sợ. Thầy ơi, tại sao họ lại mạnh như vậy? Trước đây họ rất yếu, còn không đánh lại tôi. Bây giờ khác rồi, trước đây họ có thể yếu, nhưng những năm qua, họ chắc chắn đã tiến bộ nhiều. Ta nhìn thấy, những người khác cũng không phải loại tầm thường. Đặc biệt là người có thể ẩn vào hư không, và Tiểu Hòa Thượng, thật không thể đoán nổi. Thầy ôn, phải làm sao đây? Nhiều cương thi thế này cũng không khống chế được họ, chẳng lẽ không báo được thù của sư phụ? Chờ thêm chút nữa, dù họ rất mạnh, nhưng chưa chắc đã thoát được khỏi đây. Ta còn một cương thi mạnh hơn chưa ra. Khi chúng tôi vừa xong, 3 chiếc quan tài còn lại bắt đầu rung lên. Khí đen không ngừng bốc ra, một tiếng gầm phát ra từ quan tài đá, tất cả chúng tôi đều nín thở. 3 quan tài nổ tung. Khi tôi chưa kịp nhìn rõ tà vật đó, thì Lãng hốt hoảng kêu lên, không thể nào, lại là Mao Hầu. Nghe vậy, tôi cũng kinh hãi. Trong những gì tôi học được, Mao Hầu chỉ là truyền thuyết. Đừng nói là trăm năm, ngay cả nghìn năm cũng chưa thấy được Mao Hầu, nó chính là thứ tà vật còn mạnh hơn cả Thi Vương. Cần 100 năm để thành vua xác, cần 1000 năm để thành vua xác lông. Vua xác lông này là vũ khí bí mật của Trung Tập Sa. Chúng tôi đứng ngây ngốc nhìn vua xác lông trong màn khói. Chỉ khi đó mới thấy rõ bộ dạng thật của vua xác lông. Cao hơn 2 mét, đầu giống như một con sư tử, toàn thân cũng đầy lông dài, giữa lông dài còn có vảy dày bao phủ, đôi mắt đỏ như máu. Sau khi vua xác lông xuất hiện, 2 cái quan tài còn lại cũng không phải dạng vừa. Một là vua xác hiếm gặp, cái còn lại là trọng mi càng hiếm hơn. Cái gọi là vua xác là loại uống máu lâu dài nên tu luyện được đạo hạnh cao, do đó được gọi là vua trong các loại xác sống. Trọng mi cũng là một loại xác sống, nhưng kém vua xác lông vài bậc. Chúng tôi không sợ vua xác và trọng mi lắm, dù hiếm gặp nhưng vẫn có cách tiêu diệt, nhưng vua xác lông thì quá đáng sợ. He he, mấy tên nhóc, hôm nay lão phu sẽ cho các ngươi mở mắt. Vua xác lông này là xác sống không phân hủy đã được nuôi dưỡng hàng ngàn năm.
100 năm thay đổi một lần, 1000 năm trở thành vua Xác Lông. Nếu các ngươi chịu được 3 chiêu từ hắn, lão phu sẽ vô cùng khâm phục. Nhược Yên, em sẽ nhìn anh bị con xác sống này cắn sao? Mau thả anh ra, sau này chúng ta là vợ chồng. Em không thể để chồng em chết ở đây. Sư bá, mau bảo vua Xác Lông giết chúng, xé nát miệng tên đạo sĩ thối kia trước, cho hắn chừa cái tật nói bậy. Bấy giờ, Bối Nhất Hằng lạnh lùng hừ một tiếng, sau đó, từ phía họ truyền đến âm thanh đọc chú. Tiếp theo, vua Xác Lông gầm lên một tiếng, ngay lập tức, sóng âm khiến chúng tôi đều choáng váng. Chưa kịp tỉnh lại từ tiếng gầm đó, vua Xác Lông đã lao về phía chúng tôi. Hắn không phải xác sống bình thường, không chỉ tốc độ nhanh mà còn sức mạnh vô song, quan trọng là hắn có ý thức con người đơn giản, có thể ứng biến. Lúc nguy cấp, Tiểu Béo vung búa tử kim về phía vua Xác Lông. Nhưng ngay lúc đó, vua Xác Lông vung tay, đập thẳng vào búa của Tiểu Béo. Lập tức Tiểu Béo cả người lẫn búa bị hất văng ra ngoài. Nhưng thân hình vua Xác Lông không dừng lại, tiếp tục lao về phía Tiểu Béo, muốn giết Tiểu Béo. May thay, Viên không ném chuỗi Phật châu về phía hắn. Chuỗi Phật châu lớn đập vào người vua Xác Lông, nhưng Phật châu rơi xuống người hắn như gãi ngứa, liên tục bật ra. Nhưng chính lúc này Tiểu Béo đã lật người dậy, trong chớp mắt, trên người Tiểu Béo đã tụ lại một luồng khí bảo vệ bao bọc toàn thân. Thân hình Tiểu Béo cũng dần lớn hơn, rất nhanh đã cao to gần bằng vua Xác Lông. Nhưng tôi có thể cảm nhận, trên người Tiểu Béo không có thần thức mạnh mẽ nào giáng xuống. Anh ấy chỉ tu luyện một pháp môn lợi hại nào đó, khiến sức mạnh của mình tăng lên trong thời gian ngắn. Sau đó, Tiểu Béo lại đụng độ với vua Xác Lông. Nhưng Tiểu Béo vẫn không địch lại, đỡ được 2-3 chiêu thì bị hất văng ra. Cùng lúc đó, hai xác sống khác cũng dưới sự chỉ huy của Bối Nhất Hằng, bắt đầu tấn công chúng tôi. Thấy vậy, tôi gọi Tử Bạc đối phó với vua Xác, còn Viên không và Chỉ Lãng đối phó với Trọng Nghi, những người còn lại theo tôi đối phó với vua Xác Lông. Lúc này, đạo sĩ Bẩn Thỉu cũng xuất hiện Đông Hoàng Trung. Vua Xác Lông thấy Đông Hoàng Trung nhưng không hề sợ hãi, hắn gầm lên và lao thẳng về phía Đông Hoàng Trung, nhưng lại bị Đông Hoàng Trung đẩy lùi 7-8 bước. Đạo sĩ Bẩn Thỉu vẫn quá yếu, không thể phát huy sức mạnh của Đông Hoàng Trung. Nếu là giáo chủ của họ dùng Đông Hoàng Trung, có lẽ đã đập nát vua Xác Lông ngay lập tức. Nhưng lần này, vua Xác Lông đã nhắm vào đạo sĩ Bẩn Thỉu và lao thẳng về phía hắn. Đạo sĩ Bẩn Thỉu hoảng loạn, vừa lùi vừa điều khiển Đông Hoàng Trung đâm vào vua Xác Lông lần nữa. Nhưng hắn biết sự nguy hiểm của Đông Hoàng Trung, liền né tránh. Sau đó tiếp tục lao vào đạo sĩ Bẩn Thỉu. Thế vậy, tôi liền xuất chiêu 2 đạo bùa, nhưng bùa chỉ khiến vua Xác Lông dừng lại một chút. Vua Xác Lông lại đuổi theo chúng tôi. Đúng lúc này, Tiểu Béo ném búa tử kim đập trúng sau đầu vua Xác Lông. Sau đó, anh nhanh chóng quay lại, thay đổi mục tiêu tấn công. Vua Xác Lông này tuy có ý thức đơn giản, nhưng không thông minh như con người. Ai tấn công hắn sẽ tấn công lại người đó. Thấy hắn quay đầu lao về phía Tiểu Béo, tôi và đạo sĩ Bẩn Thỉu thở phào nhẹ nhõm. Ngũ Tạng Lục, làm sao để đánh vua Xác Lông này? Lần này thật sự sợ rồi. Hay là tôi dùng Ngũ Hành Lệnh Kỳ trước để trấn áp hắn, chúng ta tiêu diệt 2 xác sống còn lại trước, sau đó tìm cách đối phó với vua Xác Lông. Tôi tranh thủ lúc vua Xác Lông bị Tiểu Béo thu hút, lấy ra Ngũ Hành Lệnh Kỳ bố trí một phù văn không gian trên đất. Sau đó, tôi bảo đạo sĩ Bẩn Thỉu bắt đầu thu hút vua Xác Lông. Rất nhanh, một ngọn lửa hồng liên nghiệp cuốn lấy vua Xác Lông, nhưng ngay lập tức, hắn phát ra khí xác làm tắt ngọn lửa, rồi lại lao về phía đạo sĩ Bẩn Thỉu. Ca Sát cũng liên tục tấn công lén bên cạnh, vua Xác Lông đuổi người này, rồi đuổi người kia, giống như đang bị trêu đùa. Dưới sự kiểm soát của mọi người, vua Xác Lông dần bước vào trận pháp của tôi. Nhưng lúc này, Bối Nhất Hằng không thể chịu nổi nữa. Nhược Yên, ngươi cứ đứng đây nhìn, ta sẽ vào phá hỏng kế hoạch của chúng. Sư bá, để con đi cùng. Ngươi đừng đi, chúng ta người ít, nếu ta có mệnh hệ gì, ngươi còn phải báo thù cho ta. Nhưng đừng lo, lão phu không coi mấy tên nhóc này vào đâu. Nói xong, cửa đá mở ra, một bóng người lóe vào. Tôi còn thiếu một trận nhãn cuối cùng. Ca San, ngươi giúp ta cản hắn. Chưa dứt lời, thanh kiếm của Ca San đã đến sau lưng Bối Nhất Hằng, nhưng Bối Nhất Hằng không phải kẻ tầm thường, hắn dùng một cây gậy đen chặn Ca San lại. Tên nhóc, ta đã quan sát ngươi từ lâu rồi, ngươi có thể ẩn mình vào không gian, chắc chắn là con cháu của cao nhân. Sư phụ của ngươi là ai? Ngươi không xứng biết tên sư phụ ta, nói ra chỉ làm ngươi sợ chết khiếp. Ta cũng lăn lộn giang hồ mấy chục năm rồi, gặp đủ loại người. Ngươi cứ nói ra, xem làm sao dọa được ta. Sư phụ ta là Sát Thiên Lý, trong mắt ngươi chẳng là gì cả. Nghe vậy, Bối Nhất Hằng liền không giữ được bình tĩnh. Cái gì? Sư phụ ngươi thật sự là Sát Thiên Lý? Đi chết đi! Ngay lập tức, Ca San lao tới, lại một kiếm đâm vào tim hắn. Nhưng Bối Nhất Hằng có tu vi sâu, phản ứng lại và chặn Ca San, đồng thời đẩy lui Ca San mấy bước. Lúc này, cây gậy đen trong tay Bối Nhất Hằng bốc ra khói đen, cùng với mùi hôi thối bay tới. Có thể đó là khí luyện xác. Thấy vậy, tôi liền lấy ra gương long hổ để bao phủ khói đen. Không lâu sau, khói đen bị hút vào. Khi khói đen tan đi, cửa đá lại mở ra, Bối Nhất Hằng lại biến mất. Tôi ngước lên nhìn cái lỗ trên tường, không thấy bóng dáng của Nhược Yên. Có vẻ Bối Nhất Hằng sợ danh tiếng sư phụ của Ca San, dắt Nhược Yên bỏ trốn. Như vậy cũng tốt, chúng ta bớt được một mối đe dọa lớn. Chỉ cần giải quyết vua Xác Lông và 2 xác sống còn lại. Lúc này, vua Xác Lông đang ở giữa trận pháp của tôi. Tôi lập tức kích hoạt trận pháp, ngay lập tức một hàng rào bao phủ lấy kẻ tà ác. Hắn dường như biết mình đã mắc bẫy, liên tục đâm vào trận pháp.
nhưng sau vài lần đâm mà không phá được trận pháp, hắn chỉ có thể nhìn chừng chừng, liên tục gầm lên hỏi chúng tôi: Đào Ngũ lão lục, vua sắc lông này ghê gớm thật, người nghĩ trong người hắn có sát đan không? Hay ta mở trận pháp ra, người vào hỏi hắn thử. Người cút đi, sao không tự mình vào? Sau khi khống chế được vua sắc lông, chúng tôi lập tức chuyển ánh mắt sang vua sắc và Trọng Mi. Lão La, ta không biết xác sống khác có sát đan không, nhưng chắc chắn vua sắc có. Trước đây xác sống mà sát Đà La luyện hóa cũng có sát đan. Ngươi còn nhớ không? Nhớ chứ, nhớ mãi không quên. Chúng ta vất vả mới hạ được vua sắc đó, sau đó người nuốt mất sát đan, ta uổng công toi. Lần này, sát đan của vua sắc phải cho ta. Được thôi, nếu vua sắc lông có sát đan thì của ta. Đồng ý vậy đi, Ngũ lão lục, ngươi càng ngày càng gian xảo. Sát đan của vua sắc lông chắc chắn hiệu quả hơn. Không nói nữa, sát đan của vua sắc là của ngươi, còn của ta là sát đan của vua sắc lông. Nhưng ngay khi chúng tôi bàn luận về sát đan, đột nhiên bên cạnh vua sắc có điều bất thường. Mặc dù ma hầu dữ dằn hơn cả vua zombie, nhưng cũng không thể nào chống lại sự phối hợp của chúng ta, nhanh chóng bị trận pháp của tôi giam giữ. Ngô lão lục, nhớ nhé, thi thể của ma hầu phải để cho tôi, cậu chỉ được lấy của vua zombie thôi. Tôi nói này hai ông già, có thể tiêu diệt hết đám zombie này rồi, chúng ta mới bàn chuyện chia chắc được chứ. Không thấy tôi sắp bị tên zombie Trọng Mi giết rồi à? Lúc này chúng tôi mới vội vàng nhìn về phía Trọng Mi zombie, gã này có 3 đầu 6 tay giống như Na Cha Tam Thái Tử, nhưng chỉ biết dùng sức mạnh tấn công thôi, chưa đạt tới giai đoạn mở ra ý thức con người như ma hầu. Lúc này tôi và đạo sĩ Lôi Thôi đã cùng xông tới tấn công Trọng Mi từ hai phía, lúc này Tử Bạt cũng xông về phía Trọng Mi. Kế hoạch bây giờ là tiêu diệt từng tên một, rất nhanh chóng Tử Bạt đã cuốn lấy Trọng Mi. Tử Bạt so với zombie cũng là một loại rất hiếm, không hề sợ Trọng Mi này. Tôi nắm bắt cơ hội rồi đâm thẳng một kiếm qua, một kiếm đó dường như đâm trúng chỗ yếu của hắn. Trọng Mi lập tức bị đẩy bay ra ngoài. Lúc này Đông Hoàng Trung của đạo sĩ Lôi Thôi cũng tới ngay, đập thẳng vào thân Trọng Mi một cú chắc chắn. Trọng Mi liên tiếp chịu 2 đòn tấn công mạnh, đầu óc hắn quay cuồng, vừa mới đứng dậy thì một viên Phật châu lớn lại bay tới, bao quanh hắn. Vòng vây dần dần thu hẹp lại, lập tức Trọng Mi phát ra lượng lớn thi khí. Tôi sử dụng thần tiêu cửu lý tiếp cận zombie Trọng Mi. Lúc này tôi rút ra kiếm đào và dùng toàn bộ linh lực đập mạnh vào đầu Trọng Mi. Cú đập đó làm hắn ngã xuống đất run rẩy. Tiếp đó thiên cương ấn của tôi nhanh chóng đập vào ngực hắn, kèm theo phù văn lấp lánh, lượng lớn thi khí bị thiên cương ấn nuốt chửng. Tiêu diệt hắn chỉ là chuyện vài phút. Bây giờ chỉ còn lại một vua zombie. Vua zombie đang đấu với Tử Bạt và Chỉ Lãng. Có lẽ vua zombie cảm nhận được nguy hiểm, bất ngờ há miệng phun ra một viên châu. Viên châu bay thẳng lên đầu hắn, lập tức vua zombie trở nên mạnh mẽ hơn nhiều. Viên châu đó chính là nội đan của vua zombie. Đạo sĩ Lôi Thôi mắt sáng lên, ông ta cũng hiểu ý tôi. Anh em, mau giành lấy viên nội đan đó. Đạo sĩ Lôi Thôi lập tức lao lên, nhưng lại coi thường sức mạnh của vua zombie. Vua zombie vung tay đánh bay ông ta ra ngoài. Đạo sĩ Lôi Thôi vất vả đứng lên, mắt vẫn sáng rực. Ngô lão lục, thật hưng phấn quá, nội đan của tôi thật mạnh. Nghe ông ta nói mà tôi muốn trợn trắng mắt. Nội đan của ông ta là gì chứ? Anh em nghe theo lệnh tôi. Tiểu béo tấn công chính diện để gây nhiễu, chúng ta tấn công từ bên cạnh. Đừng để vua zombie nuốt lại nội đan, nếu không sẽ phí công. Anh em, chỉ cần giành được nội đan đó, sức mạnh của vua zombie sẽ như zombie bình thường. Nghe thấy vậy, tiểu béo cũng hưng phấn lên, lập tức dùng búa tạ nặng 500 cân đập vào, lập tức đẩy lùi vua zombie vài bước. Bây giờ sức mạnh của đội lão lục chúng ta không còn yếu ớt như trước nữa, một người có thể đấu với vua zombie. Chỉ có điều cần nhiều thời gian hơn để thu phục. Lúc này Chỉ Lãng nhanh chóng lấy ra sợi dây đỏ ngâm trong máu chó, quấn quanh vua zombie. Lập tức thi khí bốc lên từ vua zombie, dường như muốn nuốt lại nội đan. Thấy vậy tôi lập tức lao tới, đập thiên cương ấn vào lưng vua zombie. Đúng lúc đó, đạo sĩ Lôi Thôi đột nhiên lao tới, nhảy lên người vua zombie, mạnh mẽ cạy miệng vua zombie lấy lại nội đan. Tuyệt quá, đạo sĩ Lôi Thôi sẵn sàng đánh đổi mạng sống vì nội đan. Nhưng tôi rất khâm phục sự dũng cảm của ông ấy. Lúc này thiên cương ấn đang nuốt chửng thi khí từ vua zombie, nếu không đạo sĩ Lôi Thôi sẽ bị thương nặng. Nhưng tay ông ấy vẫn chảy máu nhiều. Lão Lục, cậu dám cướp nội đan từ miệng vua zombie, cậu đúng là người đầu tiên làm điều này. Nhanh chóng xử lý vết thương đi, cẩn thận trúng độc. Đó là chuyện gì chứ? Chỉ cần có bảo vật, tôi dám nhổ cả râu của Diêm Vương. Nói rồi, cậu ta nhanh chóng thu nội đan vào túi bảo bối. Mất nội đan, vua zombie, thi khí nhanh chóng bị nuốt hết, chỉ còn lại bộ quần áo. Sau khi xử lý xong vua zombie, bây giờ chỉ còn lại ma hầu zombie. Nhưng hiện tại chúng ta cũng không vội xử lý hắn, trước hết tìm cách ra khỏi hang đá này đã. Ma hầu trong trận pháp như con khỉ trong vườn thú, nhảy qua nhảy lại. Lúc này tôi đến gần cánh cửa đá để xem kỹ, phát hiện trên đó có phù văn. Tựa như có một lớp kết giới trên cửa đá, nên không thể mở bằng ngoại lực. Thủ đoạn của Văn Phu Tử không làm khó được tôi, nhất là trong việc bố trận. Sau khi nghiên cứu 5 phút, tôi đã phá được kết giới cửa đá. Tôi bảo tiểu béo đập một búa, rất nhanh đã mở được cửa đá. Mở được lối ra, việc đầu tiên tôi làm là gọi Ca-san lại nói, Ca-san, anh đi tìm Tỉnh Nhất Hàng và Ly Nhược Yên có ở gần không? Tìm thấy cũng đừng làm ồn, dùng phù truyền âm báo chúng tôi đến xử lý họ. Nếu không tìm thấy, anh dẫn trưởng nhóm Trương đi xem các thành viên đặc nhiệm khác. Họ cùng ngọa để tiểu trang chắc là giữ nhiều lành ít. Cứu được thì cứu, không thì chúng ta cũng không còn cách nào. Nói rồi Ca-san và trưởng nhóm Trương rời đi, chúng tôi ở lại tìm cách đối phó ma hầu.
Thứ này nếu luyện thành nội đan chắc chắn là bảo bối. Tiểu kiếp, làm sao tiêu diệt nó đây? Chúng ta đã khó khăn lắm mới giam được nó. Một khi thả ra, chúng ta hợp sức lại cũng không phải đối thủ của nó. Muốn giam lại cũng khó. Ngô Lãn Lục, trận pháp của cậu có thể thu nhỏ lại chút không? Giam ma hầu trong phạm vi 2-3 mét. Tôi muốn thử dùng Đông Hoàng Trung, xem có khống chế được ma hầu không. Hiện tại cậu đã nắm vững Đông Hoàng Trung đến mức nào rồi? Cũng tạm thôi, chủ yếu là tu vi không đủ. Mặc dù biết sử dụng Đông Hoàng Trung, nhưng hiệu quả không tốt lắm. Cửu Tiêu Lôi Pháp cũng không phát huy được uy lực lớn. Nếu bắt ra giúp tôi luyện hóa nội đan, có thể sẽ mạnh hơn nhiều. Thu nhỏ trận pháp không vấn đề gì, nhưng cậu phải cẩn thận. Bản thân đã không tốt rồi, yên tâm đi, cùng lắm thì bị thương, ai bảo anh đây thương cậu chứ. Lúc này tôi đi đến bên cạnh trận pháp, lén di chuyển ngũ hành lệnh kỳ. Thu nhỏ phạm vi trận pháp dần dần. Lúc này đạo sĩ Lôi Thôi sắn tay áo, nghiêm túc ho khan một tiếng, tự tin như thể rất giỏi. Mọi người chú ý nhé, bây giờ bản đạo sẽ cho các người thấy sức mạnh của Đông Hoàng Trung. Làm tốt thì mọi người khen ngợi, nếu không tốt thì nhanh chóng chạy đi. Đừng nói nhảm nữa, nhanh tay lên, chúng tôi đã chuẩn bị sẵn sàng để chạy trốn. Sau đó, đạo sĩ Lôi Thôi lại lấy Đông Hoàng Trung ra, lẩm bẩm vài câu chú, rồi ném Đông Hoàng Trung về phía ma hầu. Rất nhanh, Đông Hoàng Trung lơ lửng trên đầu ma hầu. Ô lão Lục, được rồi, cậu thu trận pháp lại. Nghe thấy vậy, tôi nhanh chóng làm phép, khiến trận pháp mất hiệu lực. Ngay lập tức, Đông Hoàng Trung của đạo sĩ Lôi Thôi đập mạnh xuống, bao phủ lấy ma hầu. Nhưng ma hầu bị giam dưới Đông Hoàng Trung, vẫn không ngừng va chạm vào Đông Hoàng Trung. Lão Lục, tiếp theo làm gì đây? Chú ý nhé, xem tôi xử lý ma hầu thế nào. Nói rồi, đạo sĩ Lôi Thôi nhanh chóng di chuyển, thân hình nhảy lên đứng trên Đông Hoàng Trung. Rồi ông ta hét lớn một tiếng, nhất nhật Đông Hoàng Quy Lai. Diệt trừ yêu ma không nương tay. Nói rồi ông ấy đập mạnh một chưởng lên Đông Hoàng Trung. Chưởng này làm đất rung núi chuyển. Đông Hoàng Trung phát ra một tiếng vang dữ dội, mặt đất dưới chân chúng tôi rung chuyển, đá vụn trên trần liên tục rơi xuống. Chúng tôi đều đứng không vững. Cái tên này định chôn sống chúng tôi trong hang núi này sao? Sau đó chúng tôi nghe thấy tiếng gào đau đớn từ trong Đông Hoàng Trung, nhưng nhanh chóng im bặt. Đạo sĩ Lôi Thôi sau khi đập chưởng dường như bị thương, ngã xuống. Thấy vậy chúng tôi vội chạy tới. Lão La, chuyện gì vậy? Sao ông lại tự làm mình bị thương? Tôi chỉ thử kích hoạt Đông Hoàng Trung, nó mạnh quá. Tôi vừa bị Đông Hoàng Trung làm bị thương. Ô lão Lục, tôi sẽ mở Đông Hoàng Trung, cậu dùng Thiên Cương ấn thu phục hắn. Cậu chắc chắn là ma hầu đã bị đánh bại. Nếu mở ra mà hắn vẫn mạnh thì sao? Tôi cũng không biết, phải mở ra mới biết được. Dù không đánh bại, chắc cũng bị trọng thương. Cậu xem tôi suýt tự làm mình bị thương nặng. Nếu ma hầu chưa bị hạ, thì tôi chịu thiệt rồi. Tôi cũng chỉ có thể đánh cược một lần. Tôi gọi Trì Lãng và Tiểu Béo, rồi ra hiệu cho đạo sĩ Lôi Thôi mở. Sau đó đạo sĩ Lôi Thôi làm phép mở Đông Hoàng Trung. Cảnh tượng sau đó làm chúng tôi ngây người.